Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Respectfully pay homage to the Buddha, the one, the worthy one, exalted one, the fully awakened and enlightened one. Dear Dhamma sister and brother, today is January 8, 2010 to 2nd. We are at Pháp Nhãn Temple on the Zoom of Buddhist study. Furthermore, we would like to pay homage to the Buddha, the wonderful Dhamma, and the harmonious Sangha in harmony. Today, we would like to wish Dhamma sister and brother and your loved one full of peace, joy, happiness, and understanding together. Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya. Today, we would like to invite Sister Yu Thúy to recite the daily chanting number 5 for Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Respectfully pay homage to the Buddha, the world honored one, the worthy one, the adult one, the fully awakened and enlightened one. Praising the Buddha as a wonderful as the lotus flowers, as a bright as a morning star, let us come back and take refuge in the teacher of gods and the human beings. Taking the refuge in oneself, the Buddha has taught, O disciple, in the great ocean of birth, death, and samsara, be yourself swimming to the shore of liberation. Be yourself lightening the torch to go. Be yourself taking refuge in yourself. Be yourself taking refuge in your own island. Be yourself making the island for your own refuge. Be yourself taking refuge in your own stable cultivation. Do not take refuge in anyone or anything else. Use the Dharma as a lamp to illuminate yourself. Use the Dharma as the island for yourself. Use the Dharma as the best refuge for yourself. Use the Dharma to practice and benefit yourself and other people right in the present life. Therefore, you are determined to take refuge in the right Dharma, not to take refuge in the wrong Dharma or anything else. To take refuge in the right Dharma means to take refuge in cultivation of your own virtue, meditation, wisdom, deliverance with right understanding. Not to take refuge in the wrong Dharma means not to take refuge in the Brahma, gods, devils, monsters, heresies, wrong Dharma, wrong teachings, wrong teachers, bad people, and bad environment. Indiga Nigaya Matha Nibbana Sutta number 16. Before entering Nibbana, the Buddha has advised his disciples, O disciple, everything is impermanent and changing. Make great effort to cultivate and practice the Buddha Dharma more and more to bring joy and happiness for yourself and for other people right here and right now in the present life. These are my essential, practical, and key teachings for you all. As well-trained people skillfully learning, understanding, applying, and practicing the Buddha Dharma in the daily life,
flexibly, regularly, and properly. Like the strong lions, we do not fear any sound and any noise in life. As well-trained people, skillfully learning, understanding, applying, and practicing the Buddha Dharma in daily life, flexibly, regularly, and properly. Like the winds blowing, we are not afraid to get stuck in the net. As a well-trained people, skillfully learning, understanding, applying, and practicing the Buddha Dharma in the daily life, flexibly, regularly, and properly, like fresh lotuses growing out of the mud and muddy water, but they are not polluted by the mud and the muddy water. In a similar way, we live in the world, but we are not polluted by the world. As well-trained people, skillfully learning, understanding, applying, and practicing the Buddha Dharma in the daily life flexibly, regularly, and properly. Like the firmest island of ourselves, we are not afraid of all of the obstacles and storms of life. As well-trained people, skillfully learning, understanding, applying, and practicing the Buddha Dharma in the daily life, flexibly, regularly, and properly. Like the mighty rhinos, we take the steepest and strongest step forward in life. As well-trained people, skillfully learning, understanding, applying, and practicing the Buddha Dharma in the daily life, flexibly, regularly, and properly. Like the birds with two wings, soaring high in the sky to enjoy the vast space, we can live a life of freedom, lightness, serenity, and nobility. When being aware of clearly understanding and practicing so, we are the most peaceful and happiest people in the world. From applying and practicing the Buddha Dharma into the daily life maturely and fluently, we have ability to contribute and bringing the fruits and the flowers of peace and happiness to many right here and right now in the present life. Namo, the original Master Sakyamuni Buddhaya. Namo, original Master Sakyamuni Buddhaya. Namo, original Master Sakyamuni Buddhaya. Namo Buddhaya. Namo Dhammaya. Namo Sanghaya. Namo Buddhaya. Namo Dhammaya. Namo Sanghaya. Namo Buddhaya. Namo Dhammaya. Namo Sanghaya. Yes, thank you, cô Diệu Thí, so much for your chanting today. And today we would like to invite my sister and brother to study Part 4, stepping into freedom. Yes, today we study now. Yes. Kính thưa toàn thể đại chúng, hôm nay chúng ta học tiếp cái cuốn sách là Bước tới thảnh thơi. Thì cái phần này là phần thứ tư, Part 4, phần thứ tư nha quý vị ha. Part 4, tiếng Việt gọi là Sơn Cảnh Sách, in English là Encouraging Words by the Master Guishan. Guishan là Quy Sơn á, Quy Sơn là Guishan, Sang là núi, Quy là về, là một vị thiền sư ở núi. Our body was not born by themselves, countless causes and conditions, including the changes of our ancestors and our own former action,
came together to bring them into existence. Thì hôm nay chúng ta, trước đây thì thầy học tiếng Việt và âm Hán Việt. Hôm nay cùng với đại chúng thì thầy cũng có cơ hội là học tiếng Mỹ. Hôm nay chúng ta học tiếp cái phần Guishan Cảnh Sách, phần 3 của cuốn sách là Bước tới thành thơi, là trong tiếng Việt gọi là tỳ ni, oai nghi, sa di cảnh sách, là phần này thứ tư nha quý vị ha. Previous time when I was young and I'm not novice monk, at that time I studied Vietnamese Chinese character, but today with your study, Dhamma learning and Dhamma practice, I have a good time to study the Dhamma of the Buddha in English with you on. Now Vietnamese first. Thì trong cái đoạn này, trong cái phần thứ tư này đó, thì tổ Guishan Guishan là tổ Guishan có dạy rằng là thân của chúng ta nha quý vị ha, our body thì tự nó không thể làm ra. Có nghĩa là gì đó? By themselves, tức là chính nó không thể làm ra được. Our bodies were not born by themselves. Mà nó phải tùy thuộc cái gì? Nó phải tùy thuộc vào thân thể của ba, của mẹ, đồ ăn, thức uống, vân vân, nhiều cái yếu tố. Ở đây mình dịch nói nghĩa trước rồi, dịch trước, chuyển ngữ trước rồi sau rồi đó nói cái ý nghĩa sau. Và vô số cái nguyên nhân và cái điều kiện, vô số cái nguyên nhân và cái điều kiện gồm có, và kể cả những cái gen di truyền của tổ tiên huyết thống và tổ tiên tâm linh và các cái nghiệp cũ của chúng ta nữa, thì nó mới, cái thân này mới hình thành được nha quý vị ha, thì nó mới tồn tại và nó bắt đầu hiện hữu được. Now in this in Vietnamese first, như vậy chúng ta thấy là trong cái đạo Phật chúng ta nói sở dĩ mà cái thân này chúng ta hình thành chúng ta không phải là một cái nguyên nhân đầu tiên, mà chúng ta phải có nhiều nguyên nhân. Thì chúng ta học và hiểu như vậy đó thì chúng ta mới biết được. Như vậy cái thân này phần vật lý này chúng ta có mặt ở đây là không phải, trong đạo Phật nói là không phải là một nguyên nhân duy nhất mà có cái thân này, và tất cả đều có nhiều cái nhân duyên, nhiều cái trong đó mình thấy đó là trong đó là kể cả những cái tổ tiên tâm linh về huyết thống của chúng ta, rồi trong đó nó gồm có những cái nghiệp của chúng ta nữa. Thì do cái nghiệp thiện, nghiệp lành, nghiệp ác, nghiệp trung tính, thì lúc đó chúng ta mới có thân này. Như vậy trong đạo Phật chúng ta thấy, chúng ta học chúng ta không phải là cái thân mình nở không mà có, mà hay là mình nói theo các tôn giáo bạn đó, người ta nói là các tôn giáo khác nói là một cái nguyên nhân đầu tiên là duy nhất là chỉ có Thượng Đế hay là Phạm Thiên hay là Thượng Đế, là có cái nguyên nhân, một cái nguyên nhân thôi là cho có cái thân này. Hay là nói là không phải cái thân vật lý con người, và có một cái nhân đầu tiên duy nhất rồi tạo ra con người, rồi tạo ra sơn hà vũ trụ, muôn sự muôn vật, lúc đó mới có. Thì trong đạo Phật không có chấp nhận một cái nguyên nhân đầu tiên, và không có đồng ý một cái quan điểm, không có một cái gì mà một cái nguyên nhân ban đầu mà hình thành hết. Đạo Phật không có chấp nhận ở đó, cho nên mình học chỗ này đạo Phật học nó rất là phù hợp với khoa học, là nó có phù hợp tất cả những cái yếu tố khác thì nó mới hình thành được. Thầy nói ví dụ cái nhà không phải là do một cái người nào đó mà sáng lập, mà nó phải do là nhân công nè, thợ nè, đinh nè, sheetrock nè, insulation nè, IC nè, nail là đinh rồi này kia, nó mới hình thành cái nhà. Chiếc xe cũng vậy, và cái thân vật lý mình cũng vậy. Sở dĩ mà mình lớn tới ngày hôm nay là mình phải nhờ thời gian nè, nhờ không gian nè, nhờ tinh cha nè, trứng mẹ nè, nhờ nhiều cái yếu tố lại, rồi thức ăn, thức uống, nhân công vân vân, rồi mới thành cái hình thành này. Do đó trong cái đoạn này mình nói là countless causes and conditions, thì chúng ta hãy tùy nó nhiều cái yếu tố và nguyên nhân khác mới hình thành cái thân này. Cái đề tài này rất là lớn, mà ở đây mình học trong cái khoảng thời gian, cho nên mình nói chỉ cái phạm vi như đây thôi, để mình biết rằng mình biết như vậy đó để mình học. So dear Dhamma sister brother, normally when we study the Buddha's teaching, all the time we see this body or something else, anything when they appear, all the time they have enough condition
and causes. You see, Buddhist study do not accept the only one condition. No, Buddhism did agree. You see, Buddhist study did agree only first reason, first condition. Buddhists do not accept that. You see, somebody say only one person. We can say creator, with some supreme person, supreme being, who have a lot of power and creates a physical body, human being, and everything, mountain, river, everything all over the world. Only they do agree with only one reason, one condition. But in Buddhist study, Buddhist study do not agree, do not accept one reason, one condition. But Buddhist study do agree different causes and conditions. You see, for example, we have a house, but house belong to nail, belong to worker, belong to shiprock, insulation, everything, single roof, etc. All the time, the house will have complete everything. All the time, the house appear. Only one condition: the house cannot appear. You see, and this physical body also the same. If we thinking, we right now we are 20 years old, or 50 years old, 90 years old, etc. All the time, if we think only one condition, this physical body does not appear. You see, and in Buddhist study, depend on different causes and conditions. All the time, this physical body appear. Some in this teaching we see depend on our former karma. You see, former action, our blood ancestor, our spiritual ancestor, family. You see, now depend on our mother, father, food, time, space, everything. All the time we appear here. You see, and if somebody think only one condition, then this physical body not appear and something else. For example, this class. You see, well, if we say only one condition, and this class do not appear. That's why in Buddhist study, Buddhist study do agree with different causes and conditions. All the time, something else, something can appear. Even the this physical body, our physical body. Như vậy chúng ta thấy trong Phật học chúng ta ai mà nói một cái nguyên nhân đầu tiên là có thể hình thành được một cái vật chất đó hoặc là cái gì đó thì chúng ta không có chấp nhận được. Cho nên khi mình học vậy đó, mình hiểu vậy đó, mình thấy Phật học rất là phù hợp với khoa học. Chứ mà mình nói là một cái nguyên nhân duy nhất, một con người duy nhất mà hình thành cái vũ trụ, hình thành một cái thời gian là 7 ngày, 6 ngày, ví dụ gì mà có cái sơn hà đại địa, rồi có tạo ra con người, rồi tạo ra cái vật chất, rồi muôn vật do một cái đấng sáng tạo nào đó hình thành. Cái đó đạo Phật đó không có chấp nhận vậy. Chúng ta học được, chúng ta biết. Somebody long time ago, other time, maybe more than 3 century or 4 century. Other time, science do not develop. Other time, they study religious teaching. Other time, they follow religious teaching. They do agree with religious teaching. They say, we think have a creator, have a supreme person who have a lot of power to create a human being and create everything on earth. But right now, develop Buddhist
study and science develop more and more. All the time we study and we know everything appear depend on different causes and conditions. So now we study and we know only one condition never appear. That's why we study and we know. Như vậy chúng ta học và chúng ta biết một nguyên nhân duy nhất hoặc là gì đó là không thể hình thành được, mà phải tùy thuộc vào nhiều cái yếu tố, nhiều cái điều kiện thì lúc đó mới hình thành được. So we study here and all the time everything completely all the time they come together and bring them into existence. Mention about our physical body. Our physical body have 4 elements that support our body: earth, water, fire, and air. Are not always in perfect harmony. Our bodies will not last forever. Và in this case, maybe a few months ago, thầy sĩ brother Pháp Thanh and thầy sĩ go funeral home. All the time, brother Pháp Thanh have duty to share this teaching about physical body, including 4 elements. Brother Pháp Thanh mentioned about it very clear. Trước đây một vài tháng đó, thầy với sư chú Pháp Thanh có đi tới cái nhà Hoàng đó, có giảng dạy về cái thân vật lý con người đó. Có 4 yếu tố này chú Pháp Thanh nói cho đại chúng vui là chú Pháp Thanh chia sẻ cái này rất là rõ ràng với quý vị, rất là hay. Và 4 cái đại 4 element, tức là 4 cái yếu tố là 4 đại đó, nó ủng hộ với nhau nha, ủng hộ cái thân vật lý này với nhau. Thì nó gồm có là đất, quý vị, đất, nước, lửa, gió. Trúc sẽ hỏi mấy vị hiểu thế nào là đất, thế nào là nước, thế nào là lửa và gió. Và cái 4 cái đại này nó nếu mà nó không có chống trái, nó luôn luôn nó không có hòa hợp với nhau á, thì cái thân vật lý này nó không có tồn tại lâu dài. Thì ở đây trước khi mà thầy giải thích thêm á, thì quý vị biết là đất, nước, gió, lửa trong người mình là tượng trưng cho cái gì? Đại chúng có nắm được cái ý này không? Tức là trong con người mình có 4 đại là đất, nước, lửa, gió, mà đất tượng trưng cho cái gì? Đại chúng hiểu tượng trưng cái gì? Cái mà Buffalo teaching á, mình mention á, mình học rồi đó. Thì đất, nước á, đất á, là nó tượng trưng cho là cái gì? Răng nè, tóc nè, móng nè, da vân vân. Đất á, nước là tượng trưng cho nước miếng, nước máu, nước tiểu vân vân. Còn lửa là chỉ cho tượng trưng cho cái nhiệt độ hay hơi ấm. Và gió là chỉ cho cái hơi thở vào, hơi thở ra. Đó, thì trong thân vật lý mình á, nó có liên quan cái 4 cái đại ở bên ngoài. Chứ mình đừng có nghĩ rằng cái đó nó không có liên quan, không phải. Cái thân mình mà thể dĩ mà hình thành được á, là do cái 4 cái đại chủng, là 4 yếu tố này nó hình thành này. Và 4 cái đại ở trong thân vật lý mình nó có liên quan 4 cái đại bên ngoài, cho nên nó hình thành được cái thân này. Do đó mình thấy không, nhiều đó không á, là mình thấy nhiều cái duyên, nhiều cái điều kiện, condition tức là duyên, nó hình thành cái thân vật lý này. Chứ mình nói chỉ cái một cái duyên duy nhất là không bao giờ hình thành. Do đó cái thân này á, mình có được là mình nhờ 4 cái đại này mà hình thành. Mà chỗ này quý vị thấy không, 4 đại này á, mà nó không có phù hợp với nhau á, thì chúng ta sẽ bệnh. Thầy nói ví dụ nha. Ví dụ mà người nào mà đại thịt cũng là đất á, mà ví dụ người nào mà thịt nhiều, mà mỡ trong máu á, thịt nặng đi, nên nước trong cái thân vật lý mình hết 75% nha quý vị ha. 75%, cho nên người nào mà bị nước mà nhiều á, mập nhiều, đi phục phịch đi nặng nề gì đó thì sẽ bệnh. Cho nên đó, 4 đại mà nó không có cân bằng với nhau đó thì chắc chắn là sẽ bệnh. Không biết quý cô có đồng ý cái này không? Đại chúng có đồng ý cái này không? Nếu mà lửa nhiều mà nóng, cái nhiệt độ mình nóng nhiều đó thì mình sẽ bệnh, là sốt liền. Và đất là thịt á, nước, lửa, rồi gió tức là cái sự chuyển động trong cái thân vật lý này mình thấy cái khó chịu là mình sẽ bệnh liền. Cho nên 4 lại mà nó chống với nhau đó thì chắc chắn là chúng ta sẽ bệnh liền.
Quý vị thấy Phật học rất là phù hợp với khoa học không? Đại chúng thấy hay không? Chỗ này học mà mình thấy thích liền. Đó, cho nên đó, 4 đại mà trong cái thân vật lý này không hòa với nhau thì chắc chắn chúng ta sẽ bệnh liền. Ai mà mập nhiều sẽ bệnh, ai mà nhiệt độ cao sẽ bệnh, vân vân và vân vân. Cho nên đó, cái hay trong cái thân vật lý này, 4 đại đều nó hòa với nhau thì cuối cùng chúng ta không có bệnh, chúng ta khỏe, strong. You see, you see. So this physical mention about 4 elements. Four elements, but in 4 elements have many sub elements. If 4 elements includes earth, water, fire, and wind. But earth symbolize flesh, nail, teeth, hair. You see, Brother Phát Thanh very clearly. I'm very happy. A few months ago, you and I go to funeral home, and you share this teaching. Very good. And how about fire? Fire symbolize temperature. You see, temperature in our body. And how about wind? Wind in the it means movement. You see, in breath and out breath, breathing in and breathing out, in breath and out breath. And how about air? Air it means symbolize in breath and out breath. And how about fire? Temperature. And how about wind? It's movement. You see, all the time. But in this case, in our physical body includes 4 elements. But 4 elements always harmonious. If not harmonious, maybe we will become sick. You see, become ill. If somebody have a lot of earth means fast. You see, walking and moving not easy, very fast, very big. A lot of flesh. You see, a lot of earth means heavy body cannot move. Another time maybe will be he or she will be sick. If a lot of fire means a hot temperature. Around normally in this physical body we will have around 75 temperature. If we have around 100 temperature, hot. You see, hot temperature, we will fever. You see, if we have about movement in breath and out breath all the time, we have a lot of air. Mean breathe in breath and out breath, a lot of air. We cannot breathe in and breathe out. We will die soon. You see, and that's why 4 elements in this physical body always harmonies. Always harmonies. Never disharmony. You see, if someone heavy fire heavy than wind or wind heavy than air, earth, and now we cannot appear. You see, we cannot live longer. We cannot live longer, right? And that's why so in this teaching, Buddhist study very suitable for science. In this case, science and Buddhist study very support together, never separate. You see, when we study here and another time we know about science, about medical science. You see, and very good when we study the Buddha teaching, and we know in this case for race element and other time elements support together, never against each other, and we understand them. And now we study the Buddha teaching, Buddhist study, and we know medical science. Như vậy chúng ta học ở đây chúng ta biết thêm về cái khoa học về y khoa để chúng ta biết cái thân vật lý này. Ví dụ hồi nhỏ đó mới học hồi đó kêu là trung cấp cơ bản Phật học, gọi là
gọi là lúc đó tôi gọi là immediately Buddhist study. Thì học lúc đó mà học được chỗ này cái tâm mình nó rất là mừng, rất là thoáng. Mình thấy cái thân mình nhiều khi cái người nào mập nhiều, mỡ nhiều, bệnh, rồi cuối cùng mình học chỗ này mình thấy cái khoa học rất là Phật học rất là phù hợp với khoa học, rất là hay, nhất là khoa học về y khoa. Ở chỗ này mình học mình thấy mình vui. Mình càng học Phật học, mình càng cái tâm mình càng sáng ra, mình thấy cái Phật học với khoa học, nhất là khoa học về y khoa rất là phù hợp với quý vị ha. When we study here, when I was young, I studied the element school in Buddhist study all the time. I study here, and the Dhamma preceptor, Dhamma teacher mentioned about it all the time. I in my thinking relate to in my Buddhist study relates very close to medical science all the time. The more we study the Buddhist study, the more we understand the medical science. Như vậy chúng ta học và chúng ta biết được cái khoa học về khoa, về lời Phật dạy rất là phù hợp với chỗ này. Còn mà ai mà mập nhiều cũng bệnh, mà ai mà nóng nhiều cũng bệnh, chỗ này đại chúng mới nghe rất là phù hợp, rất là cụ thể, rất là hay. Cho nên Đức Phật chỉ có những vị thiền sư và hay là những vị tổ hay là những vị thầy giáo thọ và có cái đời sống chiêm nghiệm mới biết được cái chỗ này. Now our existence is as impermanent as the morning dew. The trees at the edge of the river, the white blinking along while the well. Beings who are alive in the morning had to die by evening. Như vậy chúng ta thấy là cái sự sống của chúng ta hay là sự hiện hữu của chúng ta nha quý vị ha. Our existence tức là chúng ta sống hay là sự hiện của chúng ta nó vô thường. Như là cái sương buổi sáng nha quý vị, sương mai đó, morning dew tức là sương mai. Quý vị không? Ở đây cái lời dạy này trong Phật học Đức Phật dạy đó, cái thân mình nó mong manh lắm, nó vô thường lắm, như là sương mai. Và cái cây ở đây Đức Phật trong cái lời dạy này còn đưa thêm hình ảnh cái thân của chúng ta cũng giống như cái cây ở bên nó mọc ở bên cái bờ sông, at the edge tức là bên bờ sông, và cũng giống như cái dây nho nó trèo ở bên cạnh miệng giếng. Ý nói cái sự mong manh nha quý vị ha. Ở đây nói sự mong manh, sự vô thường. Và chúng sinh đang sống buổi sáng nhưng mà chết buổi tối. Ở đây mention about impermanent, nhắc về cái vô thường nha quý vị ha. Impermanent. Đó, quý vị thấy Đức Phật và các tổ dạy rất là rõ ràng cái chỗ này, rất là rõ ràng, rất là cụ thể. Our existence is as impermanent as the morning dew. Our life is like the tree at the edge of the river, the white climbing alongside the well, the wheel tức là the well tức là cái giếng nha quý vị ha. Và chúng sanh đang sống buổi sáng mà chết buổi tối là nói về cái vô thường. So in this paragraph, the Buddha's teaching remind us our lives very short, very impermanent. We're talking now. We look each other, but we never know our life will pass away immediately, right away. We never know. Quý vị thấy mình học ở đây lời dạy Đức Phật đó, chỗ này nhắc về cái đời sống vô thường đó, in Vietnamese first and in English. Cho nên bữa trước mà cái chapter mà number 3 đó, daily chanting number 3 đó, nhắc cho chúng ta ngày nay đó qua đời sống ngắn lại, hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Đại chúng hãy tinh cần tinh tấn như lửa cứu đầu, hãy nhớ vô thường.
đừng để tháng ngày trôi đi oan uổng. Rất là hay hả quý vị ha. Cho nên cái chỗ này á, trong cái lời dạy Đức Phật đó nhắc cho chúng ta đời của chúng ta hiện hữu ở đây á, là nó vô thường lắm. Nó cũng như sương mai. Buổi sáng là sương mai, quý vị thấy buổi sương sáng sớm đó, nhưng mà khi mà có chừng 8-9 giờ mà mọc lên đó thì nó sẽ mất đi, hoặc là ngọn gió thổi nó sẽ rụng đi, nó rớt đi. Cho nên cái thân này nó mong manh lắm. Mình sống đó nhưng mà mình không biết nữa. Cái chết nó đến chúng ta bất ngờ lúc nào mình không biết được. Cho nên cái sự hiện hữu của chúng ta, tức là cái đời sống của chúng ta rất là vô thường, như là buổi sương, là cái hạt sương buổi sáng, có đó nhưng mà mất đó chúng ta không biết được. Cho nên cái bài kệ vô thường thầy mới nhắc đó rất là rõ, rất là cụ thể. Và cũng giống như là cái thân này cũng giống như nó mong manh đến nỗi mà các tổ chư Phật có nói là nó cũng như cái cây ở bên bờ sông ấy, hoặc là cái dây leo, hoặc là dây nho đó, nó mọc ở bên miệng giếng, nó rất là vô thường, rất là mong manh. Quý vị thấy rất là rõ, Đức Phật dạy rất là hay. Cho nên ở đây nhấn mạnh rằng chúng ta làm cái gì á có ý nghĩa, lời nói, ý nghĩa và hành động, có lợi mình, có lợi người, có lợi tất cả chúng ta làm. Mà cái gì mà hại mình, hại người, hại số đông thì chúng ta đừng làm. Ở đây trân quý cái đời sống chúng ta, khi mà chúng ta học, chúng ta biết, chúng ta hiểu và chúng ta cố gắng tận dụng cái sức khỏe còn lại để làm những cái việc ý nghĩa. Rất là hay, rất là ý nghĩa. In this teaching, we see now the Buddha mentioned about impermanent our lives. When we live here, our existence means that our life is very impermanent. We talk right now. We talk in each other. We look each other. We study together, but we never know tonight, tomorrow, death come to us suddenly. We never know. You see, and about diligent, be diligent in cultivation. Today is over. The Buddha had taught today is over. Our lives is shorter and shorter. Looking deeply at what we have done. Reassemble. Be less earth. Be assiduous and diligent. As a fire is rescued out of the head. Remember impermanent. Do not let months and years pass in vain. This teaching from the Buddha, we study the chapter daily chanting number 3, and we study here. We know it's very clearly. That's why when we still alive, what we do, what we talk, what we think, and anything right, wholesome, and helpful for ourselves and for other people, for the people who live around us, very good. But when we don't know it, and we say what we do, what we say, what we think, and that's harmful for ourselves and harmful for other people. Or maybe when impermanent come, we cannot sleep. We cannot we cannot live. We will die soon, and we never know. Other time maybe bad karma come to us. That's why when we study here, the Buddha say, our life is very important, impermanent, and you should do something right. We should do something right, something wholesome, something helpful for ourselves and for other people right here and right now in our present life. If we do something wrong, we do something unwholesome, harmful for ourselves and other people, and when death come to us, we never know, and then bad karma come to us. Maybe we will meet trouble, not only in this life, but also next life. We never know. That's why we study here,
And the Buddha teaching, the Buddha study remind us to do good, to beautify our mind by learning the Buddha teaching in our daily life. And all the time we are very happy. And the more we understand, the more we do something wrong, do something right, do something wholesome. Think about something right, think about something wholesome, and say something right, wholesome all the time. What we do, what we say, what we think, and only way suitable for our activity, for helpful, suitable for our body, mind, and thinking. All the time we are very happy. Như vậy chúng ta thấy ở cái đoạn này nhắc nhở chúng ta làm điều lành, nói điều lành và nghĩ điều lành thì có lợi mình, lợi người, lợi cho số đông, rất là hay, rất là ý nghĩa. Nhắc về cái ý nghĩa vô thường, cho nên chúng ta phải biết chúng sanh sống buổi sáng nhưng mà chết buổi tối. Ở đây nói về cái trạng thái vô thường rất là nhanh. You see, beings who are alive in the morning have to die by evening. Nobody knows. Không có ai mà biết được. Chỗ đây nhắc cho chúng ta rất là rõ, rất là cụ thể. Days and months pass quickly, you see, and old age are aging, and death are inevitable. How can we sit around and let your life struggle away meaninglessly? Và cái đoạn này Đức Phật dạy là ngày và tháng nó trôi đi rất là nhanh, hay mình gọi là thời gian trôi đi rất là nhanh. Cái già, cái chết nó đến với mình. Già và chết, aging and death come into us are inevitable, tức là không bao giờ, không thể nào tránh khỏi được. Già và chết đến với chúng ta là không thể tránh khỏi được. Tại sao chúng ta hãy ngồi lăn quẩn đây và để cái đời sống chúng ta đi lang thang mà một cách vô ích gì? Vì sao? Ở đây Đức Phật và Tổ có dạy rất là rõ ràng. Ông nhắc cho chúng ta và động viên cho chúng ta thấy quý vị, quý đạo hữu Phật tử mình học mình thấy hay chưa? Các ngài nhấn mạnh rằng tại sao không làm điều lành, làm điều thiện, nói điều thiện mà cứ để cái đời mình nó trôi đi vô ích, ngày tháng thời gian nó trôi đi vô ích, và cái già, cái chết nó đến với ta, ông không thể nào tránh khỏi được. Cái đó là chắc chắn rồi. Tại sao mà chúng ta lại ngồi lẳng quẩn đây hay là làm những điều bất thiện? Ai mấy cái nhà chính trị gia nè, mấy cái người mà chưa có học Phật mà học cái này họ sợ lắm. Họ cố gắng làm điều thiện, nói điều thiện và nghĩ điều thiện á. Đúng đó, Đức Phật nói hay quá. Tại sao mình không làm cái gì có lợi mình, lợi người và lợi cho số đông? Tại sao mình phải làm hại mình, hại người và hại cho số đông? Tại sao mình như vậy? Để thời gian nó đến với mình, và cái già nó đến với mình, cái chết nó đến với mình, không ai biết được, mà không ai tránh khỏi nữa. Nhiều khi quý Phật tử có thấy không? Hồi nhỏ đó mình học á, mình mỗi năm đến á, làm hồi nhỏ mình còn nhỏ đó, không biết đại chúng có tâm trạng gì không? Hồi nhỏ mình lúc mà khoảng chừng 10 tuổi 20 tuổi đó, cái mình trong cho tới Tết, chuẩn bị còn mấy ngày nữa tới Tết rồi, mình được cái bao lì xì nè, mình được tiền nè, được quà nè, được cô dì cậu chú cho nè. Bây giờ quý vị mà bắt đầu tuổi mà cả chừng lớn rồi đó, mỗi ngày đi qua là mình bớt đi một ngày, mỗi tháng đi qua là bớt đi một tháng, mỗi năm đi qua bớt đi một năm. Đại chúng thấy rõ ràng cái điều đó. Và cái già, cái chết không ai tránh khỏi. Hay quá đi ha, quá hay. Không ai tránh khỏi chỗ này, kể cả Đức Phật là người giác ngộ cũng tránh khỏi được. Mà tại sao mà các vị mà ngồi không được mà ngồi chơi và bỏ phí thời gian vậy, và sống cuộc đời vô ích quá? Còn nhỏ không chịu lo học mà cái chơi game suốt ngày. Cho nên chỗ này rất là hay, đi rinh cái chỗ này, cái lời dạy này đi dạy cho số đông thì rất là ý nghĩa đó quý vị. Dạy cho con cái mình, cho số đông. Tại sao con không nghe Phật dạy đó? Má nói tiếng Mỹ cho con nghe nè. Mình nói vậy đó, con cái nó thấm lắm, đại chúng thấm lắm quý vị. Now you say, dear Dhamma sister and brother, when we study here
And this teaching remind us not to do something right, something wholesome. But if we don't know, and we live in this earth, we do something wrong, something harmful for ourselves and other people. Other time, it's meaninglessly. You see, in this teaching, the Buddha mentioned about agent and death come to earth. Nobody know, come to us. Nobody avoid. You see, but why we waste our lives in vain? That's why when we study here and we know what we do, what we think, what we say, always helpful, suitable for ourselves and for other people. Other time we can do. If something harmful, something unwholesome, we should stop and avoid. That's why we study here and we know, and we take use up our the rest of life. It's a strong life, strong help, and we do something helpful for ourselves and for other people. Every time we do more and more. If something harmful, something unwholesome, we stop. That's why we study here and we know. We vow we think about when I am still alive, when I still strong, when I am still healthy and still strong, I can do something right and wholesome for ourselves, for myself and for other people, for my loved one and other people, somebody else. And other time I can do more and more. Something wrong, something unwholesome, stop and never do. We understand other time we know. In this teaching remind us, agent and death come to us, nobody avoid. That's why we study here and we know we should do something right and wholesome. Như vậy chúng ta học và chúng ta biết là cái chỗ này chúng ta hiểu được cái lời Phật dạy là cái chết và cái già nó đến chúng ta. Mà khi mà chúng ta hiểu được gì chúng ta cố gắng làm lành, nói lành và nghĩ lành để lợi cho số đông, lợi cho mình và lợi cho tất cả thì chúng ta làm. Thì hiểu được như vậy chúng ta rất là vui. Và thầy nói thêm cái chỗ tiếng Mỹ chỗ này cho đại chúng sẽ hiểu một xíu nữa. When we were young, at a time, when a new year comes, at a time we will collect the gift, the money, the sweet from uncle, from aunt, from master, from brother, from sister. But when we are older and older, elder, another time we see 1 year come means that we lost 1 year. We lost 1 year. You see, 1 year come, and it means we lost 1 year. When we are around 90, for example, we still have 100 years in this earth. But for example, right now we are 90 years old. We still have a 10 year, and 1 year coming, we 1 year old. We lost 1 year. We lost 1 year. That's why we treasure, we cherish our lives when we are still strong, still healthy, still clear, and what we do, what we think, what we say, always wholesome and right for ourselves, for other people. Other time we can do more. If something harmful, something wrong, something unwholesome, stop. We never do it. If we understand a lot, other time we can create a lot of good karma. Như vậy chúng ta nghĩ được như vậy rồi, chúng ta có nhiều cái nghiệp lành đến với chúng ta. Cái nghiệp trung tính tiếng Mỹ gọi là central karma. Or we can say neither good karma nor bad karma.
we can say central karma là nghiệp trung tính á, là không thiện không ác, gọi là nghiệp trung tính. Yeah. When we decide to become a monk or non, or we can say a monastic, we leave behind the opportunity to support our parents and serve our country. Và ở chỗ này nhắc nhở cho chúng ta là cái người xuất gia, khi chúng ta quyết tâm trở thành cái người xuất sĩ, người tu, quyết định mà trở thành cái người tu, thì chúng ta bỏ lại đằng sau cái cơ hội là giúp cha nè, và giúp mẹ và phục vụ cho đất nước. Thì cái chỗ này nhấn mạnh về cái người xuất gia. Ở đây tổ dạy rất là rõ, you see, tổ dạy rất là rõ ràng tại sao chúng ta bỏ hết người thân người thương. Chỗ này nói về người xuất sĩ nhiều hơn, đại chúng học và thông cảm cho. Nói là mình có cơ hội mình trở thành người tu rồi, mình bỏ gia đình nè, mình không có cơ hội mình giúp cho cha mẹ. Tại sao vô chùa rồi mà còn ăn không rồi nói chuyện tầm phào, làm chính trị, làm đủ thứ chuyện trên đời này sai hết. Chỉ mình học Phật học nè, chỉ mình thực hành lời dạy Đức Phật là cơm gạo là ăn không hết rồi. Cho nên thỉnh thoảng có nói chú Pháp Thanh đó, trong cái hào quang của Đức Phật là có cái hào quang kinh tế, hào quang cái economy ấy. Tức là quý đại chúng rất là thông cảm và hiểu chỗ này. Các thầy có dạy đó, quý vị cứ lo tu học cho ngon lành đi, là đừng không có sợ đói. Các ngài dạy là con Phật là Phật lo. Không biết đại chúng có nắm ý chỗ này không? Quý tổ quý ngài đó cái dạy đó, con Phật là Phật lo, mà con ma nó lo, tức là đói queo rau á. không ai ủng hộ. Tự vì anh vô anh xuất gia, anh trở thành người tu rồi mà anh vô anh làm cái chuyện là tổn hại cho cá nhân anh rồi, đã đành rồi mà anh tổn hại cho cái Phật giáo. Cho nên trong cái từ mà phá kiến và phá giới đó, đại chúng học chỗ này chắc chưa có bao giờ nghe đâu. Phá giới á, là chỉ một mình phá, mình hại cho mình thôi, nhưng mà phá kiến á, là mình phá lại, mình đem cho tổn hại cho cộng đồng. Đại chúng nắm ý này nha, tức là mình hại cho mình rồi còn hại cho số đông nữa, mình làm tổn não cái đạo Phật của mình, tổn não cho cộng đồng, cho đoàn thể, mất đi cái tiếng thơm của đạo Phật. Cho nên phá kiến là chỗ đó nha quý vị. Còn phá giới một mình phạm thì mình bị thôi, cho nên nó nhẹ hơn. Nhưng mà đối với lời Phật dạy đó, hai cái đó tốt nhất là người tu đừng có làm. Thì anh chị đó là nghe cô Diệu Thí nè, cô Từ Bi Lạc nè, cô Hạnh Minh nè, Brother Pháp Thanh nè, vân vân, mà nghe được cái ông sư này, ông sư A, ông sư B, ông sư thầy, sư cô gì đó tu ngon lành, tự nhiên ủng hộ hết mình, rất là tốt. Đệ tử của Đức Phật gọi là, hồi nãy mình học mình nói là cô Diệu Thí đọc đó là as a well-trained people, skillfully learning, understanding, applying and practicing the Dhamma in the daily life, blessedly, properly and fluently. Là rất là hay không? Lies a strong lion. We cannot fear any sound and any noise in life. Và quý vị học rất là rõ không? Mình hiểu rất là rõ. Cho nên khi mà mình trở thành người tu, mình thực hành Phật Pháp ngon lành, thì các ngài dạy như thầy đã nhắc lại một lần, trong cái hào quang của Đức Phật là có cái hào quang cơm áo, có cái hào quang kinh tế, hào quang cơm áo, là mình không có sợ đói, sợ không tu. Mà hơn mà tu ngon lành rồi là thôi chưa, phước đức vô lượng. Nhà tu á, mặc dầu không làm lao động bằng tay chân, nhưng mà làm lao động bằng tay trí óc, dành thời gian tu học cho ngon lành, giảng Phật Pháp, thực hành Phật Pháp, là đem cái tiếng thơm, cái số đông và quần chúng nhìn vô người ta thấy ta ủng hộ liền, thích lắm. Nghe vậy cái quý Phật tử gần xa đó, kể cả chư thiên đều ủng hộ, thích lắm. In this teaching, you see, sometimes I mentioned about the economy.
with Brother Pháp Thanh, you see, if we are good practitioner, if we are well-trained disciple of the Buddha, student of the Buddha, we don't worry about food, about ring, in the halo of the Buddha. We'll have economy, we'll have food, we'll have ring. If we are good, if we are well-trained people, well-educated people, are well-practiced practitioner people, and our time we spend our robot time learning, practicing the Buddha teaching very well. And then not only human being, but also Dhamma God protect us, support us, everyone and everything. And when we do the right thing, if we say in this teaching, say the Buddha say, when we let our parents, let secular life, let the home for monastic life, for temple life, for nunnery life, monastic life. But if we live together, if we do something wrong and not good, we do something wrong, say something wrong, and then thinking about something wrong, we do something wrong at a time, nobody support us, even Dhamma God. That's why when we think about ourselves, we are well practiced people, well trained people, well educated people. We spend our robot time learning, practicing the Buddha teaching very well. At our time, devotee, female devotee, male devotee, good man, good woman come to us, and we have enough Dhamma. We can say the Dhamma to them. Our time, lay people, Ubasaka, Ubasika, lay people, lay man, lay woman, lay devotee, female, lay female devotee, lay male devotee. Heard about us. Oh, Brother Pháp Thanh, Sister Hanmin, very good. Now, go you see here, go to Vilak here, and another people there, and they will support us. If we do something wrong, and we don't have good time, we don't have good opportunity to look after our parents, look to serve the country. But when we become a monastic people, why we live in the temple, why we live together, do something meaninglessly, it's not good. That's why we study here, and we think about ourselves. We are student, well-trained student of the Buddha. We should do something right. Think about something right, and say something wholesome for ourselves, for all people. Other time, people, lay devotee, and even the monastic people can support us. Dhamma God can support us. Như vậy chúng ta thấy chúng ta là người đệ tử của Đức Phật, mà chúng ta làm đúng, làm cái việc lành, thì chúng ta có thể chia sẻ Phật pháp cho không những cho mình và có lợi cho đại chúng, thì chư thiên hộ pháp đều gia hộ chúng ta. Đó là rất là cụ thể, rất là ý nghĩa. Cho nên cái đoạn này đó, khi mà mình trở thành người tu rồi, tại sao mình bỏ hết, bỏ lại đằng sau cái cơ hội giúp cho cha mẹ nè, bỏ lại đằng sau giúp cái phục vụ cho đất nước, mà tiếp cái đoạn này, khi mà chúng ta làm điều này, when we do that because we are determined to practice wholeheartedly and realize complete liberation, to put aside all habits and learn the way to transcend birth and death. Why then would someone who had just received full ordination already proclaim himself or herself a Venerable Bhikshu? Cái chỗ này tổ nhắc nhở cho cái người tu nha quý vị ha. Khi mà làm điều này đó, thì bởi vì chúng ta quyết định tu tập toàn tâm và nhận ra
nhận cái sự ở đây liberation tức là sự giải thoát hoàn toàn. Mình có thể hiểu trong trường hợp này là gì, là mình học được Phật pháp, ứng dụng và thực hành được Phật pháp nó trọn vẹn rồi. Mình bỏ những cái thói quen put aside, tức là bỏ những cái thói quen tập khí rồi, và học cái cách để chuyển hóa cái sanh tử. Trong trường hợp này là cái thói quen tập khí đó, thói quen tập xấu. Và tại sao một cái người nào đó ở đây someone có nghĩa là monetist people mà khi mà nhận thọ giới tỳ kheo rồi đó, và tự cho mình himself hay herself, tự cho mình là một vị tỳ kheo. Chỗ này tổ dạy rất là hay. Ở đây đó nhấn mạnh rằng khi mà chúng ta mà bỏ hết gia đình, bỏ hết cái xuất gia trở thành người tu nè, không có cơ hội giúp cho cha mẹ nè, không có cơ hội phục vụ cho đất nước nè. Bây giờ chúng ta có may mắn là chúng ta trở thành người tu rồi, chúng ta không lo tu tập cho ngon lành, mà chúng ta được thọ giới rồi á, mình nghĩ mình là một vị tỳ kheo, người xuất gia. Khi mà mình nghĩ được vậy đó, mình phải cố gắng làm những việc cái ý nghĩa cho số đông, cho số đông. Chứ còn mình nghĩ là mình đã bỏ hết cái vật chất ở đời rồi, bây giờ mình có cơ hội trở thành người tu rồi, bây giờ mình đã thọ giới tỳ kheo rồi, mà mình không làm điều lành, nói điều lành, nghĩ điều lành, hay là không tu học cho ngon lành, và lúc đó mình làm một cái tỳ kheo, một cái người xuất gia thì đâu có ý nghĩa gì. Thì ở đây cái đoạn kinh văn này các tổ Guishan có dạy cho chúng ta như vậy đó. Có nghĩa là khi mà trở thành người tu là mình phải làm sao mà xứng đáng với người tu, để làm lợi cho số đông. Người đời, người cư sĩ nghe được cái uy của cái vị đó là tự nhiên các ngài đều hoan hỷ, các vị hoan hỷ á. You see, this teaching mentioned about when we left secular life for monastic life out of time, we studied the Buddha teaching and we learn practice the Buddha teaching very well. We will be ordained as a bhikkhu. All the time, we should think about ourselves, what we do, what we think, what we say, always suitable for ourselves, for our activity, for other activity, and then something helpful, something suitable, something wholesome for ourselves and other people. All the time we can do. But if what we do, what we think, what we say, harmful for our karma, our action, our activity, and other people, all the time we stop. That's why in this teaching, Master Guishan remind us when we have good time to study the Buddha teaching, to become monastic people, we should do something right. We think about something right, and then we can practice the Buddha teaching more and more. Every time somebody around us heard about us, every time they will support more and more. Like Hòa thượng Liên Hoa Buddhist temple, hear about brother Pháp Thanh and Hòa thượng younger brother. When cô Như Thí, cô Từ Vi Lạc, Sister Hạnh Minh, now this is very good. When brother Pháp Thanh went to some garden road living at Liên Hoa temple, and Hòa thượng and his younger brother and people around there, and look deeply at Pháp Thanh. Oh, they very happy. They very happy. Oh, well-trained disciples of the Buddha, brother Pháp Thanh, good. They say like that. Other time they support. Now, if you live here, anything I support you. If you sometimes come and visit me, visit us, I'm very happy. They think about like that. They think about very good. They think about you, and I'm very happy. We are very happy. If we do something wrong, come and visit. First time, say it means never meet together. You see, and you have good opportunity to visit the temple, Liên Hoa temple, Hòa thượng, the most venerable
the efforts of head monk of Liên Hoa Temple, like Brother Pháp Thanh, and his younger brother and people around there, and like Brother Pháp Thanh. And oh, now I will follow Brother Pháp Thanh ways. I'm very happy. They think like that. And the more, because when we live secular life for monastic life, what we do, what we think, what we say, always right, wholesome, and harmonious, happy for ourselves and for other people. And cô Diệu Thí, cô Tư Bí Lạc, near future we have time to go to Dallas again. Oh, I'm there, I'm here, I'm there for you. Thì quý vị thấy chúng ta học như thầy nói đó, Pháp Thanh cũng có cái thời gian đi qua Santana đó, Garden Road đó 2 lần đó. Hòa thượng cũng vui và em của hòa thượng cũng vui và mấy cái người xung quanh cũng vui. Với cái hình bóng của Pháp Thanh đó, mỗi buổi sáng dậy đó là quét dọn là sweat on the floor, quét dọn nè, sáng 6-7 giờ dậy dọn, rồi làm đủ thứ chuyện hết, rồi ăn sáng rồi làm rất là tốt. Nên cái ấn tượng đó làm cho hòa thượng cũng thích, cho em của hòa thượng cũng thích, rồi cho những người xung quanh cũng thích. Chỗ này đại chúng cho tràng pháo tay nha. In the early morning when Brother Pháp Thanh have time to go there, and around 6, 7 early morning, and sweep have duty to sweat the floor, and her look, oh, I'm very happy. And, his younger brother and people there happy. And when you are there, I have time to go there, and they remind me, and that's why I'm very happy. When they're happy, we are happy too. When they happy, we happy too. Thì cái việc làm rất là ý nghĩa, phù hợp. Cho nên chúng ta thấy tổ dạy là khi mà chúng ta trở thành người tu, chỗ này trở thành một vị đệ tử, the Venerable Bhikshu, we can say Dhamma practitioner, là cái người hành giả đó, thì chúng ta rất là tự hào là chúng ta phải làm điều lành, nói điều lành và nghĩ điều lành, rất là ý nghĩa khi mà chúng ta hiểu được cái lời Phật dạy. Now here, maybe one more paragraph. When you receive food, maybe this is another idea. Next time we will study more. Before we study, and we would like to invite Dhamma brother and sister have time to discuss, to have Dhamma discuss together. Và trước khi chúng ta học tiếp thì chúng ta mời đại chúng, đại chúng có một cái thảo luận khi chúng ta học cái này. Now I would like to invite Dhamma sister brother to have Dhamma discussion before we keep study more. Bây giờ mời đại chúng ta có cái ý nghĩ gì khi chúng ta học cái đoạn văn vừa rồi. What do you think about our teaching today? Mời đại chúng. Now we would like to invite Brother Pháp Thanh first, and then one by one. Thank you for this teaching. So, I like to first this encouraging words by Master. How do you say it? Guishan? Yeah, and Guishan. Master Guishan. And I like how it talks about it's how everything is connected. The 4 elements, causes and conditions that make us. It reminded me of something I think will chant every day to think about a lot now that I'm injured, and that's the 5 remembrances. You know, I am of the nature to grow old, I cannot escape growing old. I am of the nature to have ill health, I cannot escape having ill health. I am of the nature to die, I cannot escape death. Everyone and everything I cherish is of the nature to change. I cannot escape being separated from them. My karma or my actions are my only true belongings. I cannot escape the consequences of my actions. They are the ground on which I stand. And I think that's
those 5 remembrances are very much within those first couple paragraphs there about how it's not, like you said, it's not just one thing that creates us or the world. It's everything interconnected, and how our actions, what we choose to do with the little bit of time that we have, that makes the difference, it determines. Whereas the future, like another chanting, the past is already gone, the future has not yet come, all we have now is the present. But the thing about the future is, if you want good conditions, good causes in the future, you have to make good karma. And that's where having the 5 remembrances come in. Don't make choices always trying to run away from death or old age, because those things are going to come regardless. But instead try and make good causes and conditions for yourself and for other people right here and right now in this life. So I like these very good, encouraging paragraphs. Section 4, very good. Yeah, thank you, Dan. Thank you, brother. Yes, you do agree with this teaching, and I'm very happy. Before Kotik Vilak say something, we would like to invite Sister Diệu Thúy to translate main idea from brother Pháp Thanh. Yeah. Nam mô Phật. Cảm ơn thầy. Chú Pháp Thanh có nói chú nói là chú rất thích cái đoạn văn này về cái Sơn Cảnh Sách. Cái phần này rất là hay, và chú nói là tất cả những sự việc đều có cái liên hệ với nhau. Thì chú có đọc một cái bài kinh, một đoạn kinh về cái sự sống chết. Thì cái cũng như là mình không có thể nào mà trốn chạy được cái chết hết trơn á. Cái chết và cái sinh nó sẽ đến với mình. Và cái nghiệp á, thì đó là một cái phần đó là hành trang của mình. Và tương lai thì mình sẽ đem theo, chỉ có đem theo cái nghiệp thôi, chứ không có đem theo cái gì nữa hết. Và chú lại đọc thêm một cái phần kinh nữa là về cái vấn đề mà già đó. Thì mình không thể nào chạy trốn được cái già và chạy trốn cái chết được hết, và cái đó là tự động nó sẽ đến. Thì nếu mà mình muốn tốt cho tương lai đó, thì mình phải làm những cái điều tốt để mà mình có những cái nghiệp tốt cho cho tương lai. Thì cái đó là chú nói về cái đoạn kinh này, thì chú nói rất là hay. Thì đó là những cái điều mà chú Pháp Thanh nói đến. Thưa thầy, thì con cũng rất là đồng ý với chú Pháp Thanh về cái vấn đề này. Với cái đoạn kinh này rất là thực tế. Thưa thầy, con càng học thì con thấy nó càng thực tế, con không thấy cái gì gọi là phần phí thời gian hết trơn. Càng học thì mình càng thấy nó hay. Thực ra thì nó là cái bình thường đó, và bây giờ lại có những mình nhấn mạnh được. Thành ra con thấy cái đó cũng như là mình đem lại, trở lại, mình học ôn lại vậy đó. Cái đời sống cái ôn đi ôn lại để nó mà nhắc nhở mình về cái vấn đề đó, thì con thấy rất là tốt. Và con cũng rất đồng ý với thầy về cái hào quang của Đức Phật, có cái tia sáng về kinh tế. Con thấy rất là đúng cho thầy, không có sai một chút xíu nào hết trơn. Con đồng ý lắm. Mà con thấy sự thực là nó xảy ra, chứ không phải là không có xảy ra. Con thấy rất là đúng. Thành ra nếu mà mai mốt mà không có tiền nữa thì cứ lên thầy Trừng Sỹ ở, là theo thầy là có cơm ăn thôi. I just want to translate what I just said. I do agree with you, Chu Pháp Thanh, regarding this section, and then I also want because this is a very practical, teachings. It is the way of life.
And, it's just like a reminder, and then it's just reminding me, okay, this is what happened. We have to learn it again and learn it again. So it sticks in your mind. So this karma could come with me to the next life. So that's very good. I have something to bring with me. So, and then I do agree with Thầy regarding the halo, on the Buddha halo. So it has the economy rate in it. I do agree to that, and I believe it too. So I also mentioned that, if sometime in the future, if I don't have money, I will move to Trừng Sỹ and stay with him. And then we see that way too. So I'm not hungry. Cảm ơn cô Diệu Thúy nhiều. Thì cái mà nói là cái hào quang của Đức Phật có cái hào quang kinh tế, hào quang cơm áo á, cái đó là quý ông quý ngài dạy rất là rõ và thầy cũng nhắc lại thôi. Cho nên tất cả cái điều đó mà có được đó là tùy thuộc vào cái sự tu học của mình. Sự tu học của mình, mà sự tu học của mình mà vững chãi á, và an lạc đó, là chư thiên các vị ở gần ở xa nghe cái là ủng hộ liền. Cũng giống như thầy nãy thầy nói pháp thanh đó, mặc dầu á không có duyên đi với thầy lần 3, lần 4 qua bên Liên Hoa, nhưng mà thỉnh thoảng á, thầy đi về, nhưng mà hòa thượng ở chùa Liên Hoa có một món quà cho pháp thanh. Đó rất là cụ thể, rất là thiệt đó quý vị. I mentioned about, you see, I remind the elder master teaching. You see, the halo of the Buddha will have economy, will have food, will have drink, will have everything. When we have it, depend on our cultivation, Dhamma practice and Dhamma learning. When we practice the Dhamma well, or learn the Dhamma well, say the Dhamma well, all the time we have everything, you see. And somebody, not only people, but also Dhamma guardian, God, will support us. Like I just mentioned about you, Brother Pháp Thanh, you sometimes you go with me, sometimes you are here, but one gift from Liên Hoa Temple stand for you, say for you. And because why we have depend on our Dhamma cultivation and Dhamma practice. That's why we have. Sư cô Hành Minh say, sometimes I go Houston, but sometimes I have because depend on my Dhamma learning and Dhamma practice. That's why we have. Và bây giờ mời cô Từ Bi Lạc chia sẻ đôi lời, sau đó cô Hành Minh, và mời cô Từ Bi Lạc. Dạ thưa thầy, con thấy qua cái bài học hôm nay, con thấy là Đức Phật dạy rất là đúng và đạo Phật rất là phù hợp với khoa học. Rồi thêm nữa là tổ Guishan nói những cái điều hay quá thầy, đúng quá thầy. Rồi thêm pháp thanh, rồi thêm cô Diệu Thúy bổ sung nữa thì con thấy quá đầy đủ mà rất là hay. Con thấy hay lắm thầy ơi. Con lấy cái bản thân của con thấy cái thân mình là do 4 yếu tố, tứ đại, đất nước gió lửa. Mà khi nào mà con cái hơi thở con mà nó thở ra mà nó nóng là con biết con bệnh rồi. Dạ. Rồi đó là con thấy như vậy rất là hay, rất là đúng. Mà một cái nào đó mà nó không có phù hợp với nhau thì mình bệnh liền. Rồi như cái cô Diệu Thúy nói là Đức Phật có cái ánh hào quang đó, thì sau này cô Diệu Thúy có gì thì lên thầy thì không có sợ nói. Cô Diệu Thúy mà đi là con đi theo cô Diệu Thúy lên thầy. Không, con thấy bài học hay quá thầy ơi. Rất là hay. Con cứ
cô Từ Bi Lạc rất là nhiều và ủng hộ cái hướng học hôm nay, và nhất là cô bữa nay cho thêm xíu đường, cho nên cô Diệu Thí thích quá. Bây giờ mời cô Diệu Thí chuyển ngữ chuyển ngữ. Now we would like to invite Sister Diệu Thí to translate from main idea from cô Từ Bi Lạc. Go to Vilak mentioned about this lesson, and she says it's very good, and it's very, it's representing, the science, and she do agree with the 4 elements, to come in our body. So she said that when she breathing, if her breathing is warm, she knows that warmer than normal, she knows that she's sick. And I think that's just about it. But then she also mentioned about moving to stay with thầy Tuệ Sĩ, Trừng Sỹ, because she said that if I move to stay with thầy Trừng Sỹ, she will move with me. So whenever I go, I have to tell her so she can go with me. So we plan to move there. So we don't go hungry. But if theo thầy Trừng Sỹ, but don't tell thầy Pháp Thanh, maybe not allowed. Dạ, cảm ơn cô Diệu Thí đã translate main idea from cô Từ Bi Lạc. Now we would like to invite Sister Hạnh Minh to say something, to mention about main idea when we study now. Dạ, mời cô Hạnh Minh. Master, brother, and sisters, I think I agree with everybody's ideas, and I remember this one. We have I remember the teaching of the person knowing the best way to live along when Master tell us when the Buddha has taught and remember this sutra is the same with the Master Guishan about the practitioner dwells in stability and freedom. We must be enriching today to wait until tomorrow is too late. Health will get richer and richer. We cannot practice. Death comes to us suddenly. So I think Master Guishan one us is being one the monk and the nun. Don't lose ourselves in anything. Live in mindfulness and always remember about our life is impermanent. So we never waste the time to do anything else. This means the only way to do for learning the Buddha teaching, practice the Buddha teaching, and know everything about the breath in and breath out. Because if we breathe in and we don't breathe out, it means we live in another life. So the life is impermanent, and we need to do everything for ourselves in benefit and for everybody benefit. So and this paragraph, I think we the Master Guishan want us when we become a bhikkhu or bhikkhuni, we need to know about that, and we always know about the birth and the death in our mind. This means don't lose ourselves in
and passions. Thank you so much. Nam mô Di Đà Phật, con cũng xin nói tiếng Việt một chút để tôi được đi lại hiểu là con nói cái đoạn này thì con rất là thích, tại vì và con đồng ý với tất cả những ý kiến của mọi người. Và cái đoạn này thì con nhớ thầy Trừng Sỹ có dạy cho mình cái kinh mà người biết sống một mình ấy. Thì trong đây nó có cái đoạn là nói là chúng ta là phải luôn luôn tinh tấn và đừng tại vì ngày mai ấy, thì để đến ngày mai thì trễ rồi, và sức khỏe thì càng ngày càng yếu dần, và nên phải thực hành, và chịu chết thì đến bất tình lình thì không có thể biết được. Đúng? Người nào mà sống trong chánh niệm thì mới thì luôn luôn là được Đức Phật gọi là người biết sống của mình. Cái đoạn kinh đó là mình đã học xong rồi, nhưng mà theo lời của ngài Guishan Cảnh Sách đó, thì ngài Guishan trong cái lời cảnh sách này đó, thì ngài cũng nói như vậy để biết là đời sống rất là vô thường. Nếu mà chúng ta không thở vô mà không thở ra, mà coi như đi qua một đời khác. Thành ra luôn luôn là tinh tấn là học Phật, nhưng mà cũng thực hành lời của Đức Phật. Đây là dạy cho tất cả những tăng Phật nên luôn luôn sống trong chánh niệm. Cảm ơn Sister Hạnh Minh nhiều. Thật ra thì chỗ này mình nói là Đức Phật dạy cho người xuất sĩ hay là người tu, nhưng mà trong đây là Đức Phật dạy cho tất cả đệ tử của Đức Phật, không, nó bao gồm cả người tại gia và xuất gia luôn. Thì lúc đó là mình học nó mới rộng hơn. Ở đây nhắc cho chúng ta học, chúng ta biết được rằng Tổ Quy Sơn động viên với chúng ta là đời là năm vô thường mong manh, chúng ta hãy nỗ lực làm cái việc có ý nghĩa thì nó phù hợp. Như nãy chú Pháp Thanh có nói là cái bài kệ mà cái bài chép daily changing number 2 có đề cập, và như nãy cô Diệu Thí có chuyển ngữ đó là nói là tôi thế nào cũng phải già, tôi không thể nào tránh khỏi cái già này. Tôi thế nào cũng phải chết, tôi không thể nào tránh cái chết này. Tôi không thể nào tránh cái bệnh, và tôi thế nào cũng phải bệnh, tôi không thể nào tránh cái bệnh này. Và tất cả những người thân, người thương, ông nói một may này nó sẽ vô thường biến đổi, tôi không thể nào tránh khỏi cái vô thường và biến đổi này. Nó rất phù hợp, như cô Hạnh Minh mới vừa nhắc tới cái bài mà kinh người biết sống một mình đó, nó liên quan. Cái bài này là một cái đề tài rất là lớn. Nếu mà có mấy thời gian thích hợp đó, là Brother Pháp Thanh anh đại sĩ, và chúng ta sẽ chia sẻ cái bài này cho đại chúng, mà nhất là dạy về cái ý nghĩa là vô thường, rất là hay. This teaching from Guishan Master relates the Buddha teaching. The person knowing the best way to live, the best way to live alone. This is the first teaching. Do not pursue the path. Do not lose yourself in the future. The past had not yet come. The future had not yet come. Like that, all the time we study here. And one teaching more about the real teaching. I am the nature to roll out. I cannot escape rolling out. Brother Fasan just mentioned about it. I'm of the nature to have ill health. I cannot escape having ill health. I'm of a nature to die. I cannot escape death. It's mentioned that two teaching from the Buddha and Guishan Master teaching relates other new future. If we go somewhere, Brother Pháp Thanh and thầy sĩ, Sister Hạnh Minh, cô Diệu Thí, to be like exercise. Other time I have time to say that about impermanent teaching from the Buddha and Guishan Master teaching. Another time we had maybe 2 hours, 1.5 hours for us, very short. We have material, we have Dhamma material. Other time we can make a different case. You see, and now they give maybe they give us about 90 minutes, 2 hours, and 120 minutes of time.
we can invite the Sangha, an audience, Dhamma sister, Dhamma brother. Now repeat after me with the Buddha teaching. Do not pursue the path. Do not lose yourself in the future. Repeat after me. If we have time, we invite the audience, Dhamma garden, and repeat very short time. Today we are very happy to learn together the part 4 from the Guishan master teaching, and we know this teaching relates to Buddha teaching very closely. Và hôm nay chúng ta học cái tổ Guishan, cái bài phần thứ 3 là Guishan Cảnh Sách á, Guishan Cảnh Sách. Hồi xưa thầy nói làm một lần nữa là trước đây thầy học Hán Việt, mà hôm nay á, học bằng tiếng Mỹ, cho nên mình có cơ hội mình thưởng thức Phật pháp qua tiếng Mỹ nữa, rất là phước lành cho chúng ta. Và cũng cảm ơn cho thiền sư Thích Nhất Hạnh đã chuyển ngữ cái đoạn kinh văn này qua tiếng Mỹ, cho nên mình là con cháu mình hưởng phước rất là nhiều. We would like to, first of all, we study here more than 30 years ago. At the time I studied this teaching, Guishan master teaching in Vietnamese and Chinese. Sometimes I understand only half. But right now, study the Buddha teaching in English. We would like to express our deep gratitude to Zen Master Thích Nhất Hạnh, who had duty to translate the Buddha teaching into English. That's why we understand more, and the more we understand, the more we have peace, joy, happiness. That's why we study together when we have free time, when we have super time to study together. Dạ, bây giờ chúng ta rất là vui, chúng ta học Phật pháp bằng tiếng Mỹ, đó là cũng cái phước lành cho chúng ta. Và cũng cảm ơn cô Dư Thí, cô Từ Bi Lạc nữa, cũng có cái thời gian rất là phù hợp để học được cái Phật pháp với đại chúng. Đó là một cái phước lành, cho nên nói chung cảm ơn hết. We would like to thank on without cô Dư Thí, cô Từ Bi Lạc, brother Pháp Thanh, sister Hạnh Minh, maybe our Zoom Dhamma class never activity. That's why we would like to thank on. When we have free time, when we have suitable time, we study together. Bây giờ mời đại chúng ta to say the merit in Vietnamese and English together. Dạ, mời cô Dư Thí chia sẻ hồi hướng bằng tiếng Mỹ và tiếng Việt nha. Dạ. Dạ, mời cô Dư Thí đi. Sharing the merit, reciting the trainings, practicing the way awareness to give rise to benefits without limit. We vow to share the fruits with all beings. We vow to offer tribute to parents, teachers, friends, and numerous beings who give guidance and support along the path. May the merit of this practice benefits all beings and bring peace. Bồ đề diệu pháp biến trang nghiêm, tùy theo chỗ ở thường an lạc. Bodhi, the wonderful Dharma, turns noble and solemn. Depending on our peaceful abodes, we are regularly at peace. Express diligent growth and pay thankful respects to the triple gem. We disciple and Gautama Buddha are always aware ourselves by day and by night. Constantly practice and collect the light of the Buddha. Namo Buddhaya. We disciples of Gautama Buddha, we are always aware of ourselves by day and by night. Constantly practice and recollect the light of Dharma. Namo Dhammaya. We disciples of Gautama Buddha are always aware of ourselves by day and by night. Constantly practice and recollect the light of the Sangha. Namo Sangaya. May we be well, may we be happy, may we be healthy, may we be peaceful,
May we be free from suffering, greed, anger, delusion, hatred, violence, ignorance, etc. May the Buddha and the Bodhisattva bless and protect all anytime and anywhere. Salute, nâng thay, well done, and excellent. Yes, thank you, Sister Diệu Thúy, for your reciting daily chanting number 5. Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya.